tới kênh Lãng Tử 02 của mình. Trong video clip ngày hôm nay mình sẽ chia sẻ kinh nghiệm của mình và trả lời một số các bạn về cái chủ đề là nên thay nước vào giờ nào tốt nhất để con cá bảy màu của mình nó không bị bệnh, và những cái nguyên nhân nào, những cái thay nước nào không hợp lý mà mình không nên làm. Bây giờ mời các bạn xem clip. Đầu tiên mình nói tới 4 cái lý do mà các bạn không nên làm trong cái việc thay nước cá. Thứ nhất là các bạn không nên thay nước cá vào những lúc sáng sớm. Tại sao vậy? Tại vì khi mà sáng sớm thì nhiệt độ nó còn rất là lạnh. Con cá của mình nó mới qua một đêm, mà các bạn thay nước sớm quá thì nó sẽ dễ bị sốc nhiệt. Đối với những người nuôi cá trong nhà, cái bồn nước dự trữ của mình nó nằm trong nhà thì nó cũng không ảnh hưởng mấy. Nhưng chúng ta cần lưu ý là cũng đừng nên thay nước vào quá sáng sớm, và chúng ta hãy để khoảng chừng 8 giờ đến 10 giờ thay nước thì nó sẽ con cá của mình nó ít có bệnh hơn. Cái thứ hai các bạn cần tránh là con cá của bạn khi mà nó mới ăn trong một ngày, khi mà con cá của các bạn nó vừa ăn xong, các bạn không nên thay nước. Và trong những cái clip trước của mình á, mình hay nói là hãy thay nước xong rồi mới cho con cá nó ăn. Cũng giống như con người ta thôi các bạn, con vật hay con gì cũng vậy. Nếu chúng ta vừa ăn xong rồi chúng ta đi tắm á, thì chúng ta nó sẽ làm cho cái hệ kích thích tiêu hóa nó không tốt, thì con cá nó cũng vậy. Nếu mà con cá mà nó vừa mới ăn xong á, mà nhất là những con cá nó ăn no, các bạn thay nước làm cho con cá nó chuyển động và thậm chí nó ảnh hưởng nhiệt độ và nó làm sốc con cá nữa. Con cá của các bạn nó sẽ dễ bị bệnh đường ruột. Cái thứ ba thì đa phần các bạn chơi cá thì đều biết là mình hãy nên hút cặn trước, hút cái nước dơ ra trước rồi mình hãy châm cái nước mới vô sau. Còn đối với những cái bạn mà nuôi chuyên nghiệp thì người ta có một cái hệ thống in out, là cho nước vô và thoát nước ra một cách tự nhiên, hoặc là người ta cho xả nước tràn, thì có nghĩa là cái nước vô nước ra đồng thời, thì không nhất thiết là người ta phải hút, mà lúc đó nó vừa in vừa out luôn các bạn. Và cái thứ tư, khi mà mình thay nước mình hãy lưu ý là nhiệt độ các bạn. Thường á, một số bạn thay nước cá vào buổi trưa, và trước đây mình cũng vậy luôn, là khi mà mình thay buổi trưa hay buổi chiều á thì mình phải luôn luôn để ý về cái nhiệt độ của nó. Là trong một ngày á, thì ở đây dưới chẳng hạn như nó có cái đường cấp nước như vậy, các bạn để nước nó chảy ở trong ống đó, nó đang chứa ở trong ống đó là nó là nước nóng, nó bị nhiệt độ rất là cao. Và khi các bạn trước khi thay nước thì các bạn nên xả bỏ các nước đó nó nằm ở một cái đoạn đầu. Tại vì nó nằm trong cái ống như vậy, khi mà nhiệt độ ban ngày nó lên cao và nó bị trao đổi nhiệt trong ống đó thì nó sinh ra cái nước đó nó cũng không tốt đó. Do trước đây mình cũng có sơ suất, khi mà mình thay như vậy nó ảnh hưởng đến con cá con của mình, nó cứ bị tụt nhớt hoài các bạn, là do các bạn thay nước mà bị nước nóng. Mà nhất là cá con á, thì nước nó ít và con cá con nó dễ bị sốc nữa. Nên các bạn hãy kiểm tra nước, là thò tay vào cái nước lạnh của cái hồ cá và thò tay vào cái nước cá mà mình thay nước á, để kiểm tra nước có nóng không. Cái này là bị rất là nhiều rồi nha các bạn. Đó là ảnh hưởng nhiệt độ khi thay nước. Một cái ảnh hưởng nữa là ảnh hưởng độ pH. Nếu những các bạn mà nuôi cá mà thay nước hàng ngày quá nhiều, các bạn lưu ý cái độ pH của các bạn. Nếu các bạn thay mà lệch pH một phát là cá cũng bị sốc. Nên có nhiều clip mình hãy khuyên các bạn là thay 5 đến 10% thôi. Nếu mà cái pH nó thay đổi thì pH nó chỉ thay đổi từ 5 đến 10% thì con cá của các bạn nó ít sốc hơn. Và để nói tiếp tục là mình nên thay nước giờ nào tốt nhất thì bây giờ mời các bạn xem cái đoạn clip video clip này của mình nha. Đây là một cái cảnh buổi tối thật là khuya, mình đi quan sát cá đó các bạn. Mình dùng ánh sáng điện thoại mình rọi
Mình dùng đèn mình rọi để mình quay, mình quan sát con cá của nó khi mà ban đêm nó như thế nào. Các bạn nuôi cá, ngoài cái việc các bạn quan sát cá đẹp, các bạn còn phải quan sát con cá của các bạn nó ăn như thế nào, nó ngủ như thế nào, ban ngày như thế nào, ban đêm như thế nào. Thì từ đó các bạn phải phân tích để mà tìm hiểu ra nguyên nhân, những cái cách nào mình nuôi cá được tốt hơn, cách nào mình nuôi cá sẽ ít bị bệnh hơn. Ở trong clip này các bạn sẽ thấy những con cá nó nằm ngủ, một số con nó nằm ngủ ở dưới đáy. Mặc dù là ban đêm nó ngủ nhưng mà do nước nó có lọc vi sinh, có sủi nên một số con các bạn sẽ thấy nó vẫn chuyển động ở trong nước. Nhưng mà đa phần các bạn sẽ thấy ban đêm nó ngủ, nó nằm ở dưới đáy nè. Đó. Đây cũng là một con cá mái nó ngủ, nó nằm ở dưới đáy đó các bạn. Từ đó các bạn thấy là thường là con cá nó ngủ, nó nằm ở sát dưới đáy không à. Và ban đêm thì nó sẽ không có chuyển động. Còn ở đây là những con cá mà nó nằm ở trong các rổ đẻ nè các bạn. Mình phải xem rồi mình mới tìm hiểu, mình phân tích các bạn. Nếu mà nó nằm trong rong như vậy nè, đó, thì nếu mà có ốc hay có gì thì những con ốc nó sẽ dễ bị bám vào những con cá. Ở đây là nó nằm trong cái rổ đẻ mà có rong. Các bạn chịu khó quan sát nha, mình sẽ phân tích, nó có nhiều vấn đề trong này nữa. Ở đây là con cá nó nằm ở trong rổ đẻ, thì các bạn sẽ thấy là khi mà nó nằm trên cao vậy thì nó sẽ được sạch hơn là nằm ở dưới đáy, đúng không? Nếu mà nằm dưới đáy thì nó có phân cặn thì nó sẽ dơ hơn. Con cá nó nằm ở trên cao như vậy nó ít, các bạn thấy không? Rõ ràng là ban đêm nhưng mà do cái nước làm sao đó hay như thế nào đó, nó vẫn có một số con nó vẫn chuyển động. Còn các bạn, một số bạn cứ chỉ biết ngắm cá đẹp rồi mình không phân tích con cá của mình lúc ăn lúc ngủ như thế nào. Một ngày nào đó con cá của bạn nó sẽ sinh ra bệnh thôi. Tiếp ở đây một cái nó nằm ở cái lồng đẻ bên này nữa. Một vài clip trước mình có quay cho các bạn xem á. Đó, nó nằm ở trong cái rổ đẻ như vậy, nó có cái miếng mót nó nằm cho cái rổ đẻ này nó nổi, thì những con cá này nó luôn luôn sạch các bạn. Cái rổ đẻ này nó nằm nổi trên mặt nước chứ nó không nằm sát dưới đáy. Cái rổ đẻ này nó nằm nổi trên mặt nước chứ nó không nằm sát dưới đáy. Bây giờ chúng ta sẽ quan sát tới một cái rổ đẻ nữa. Đây, ở bên cái rổ đẻ này các bạn sẽ thấy là một cái dòng cá mắt đỏ. Và nếu mà ban đêm các bạn đi quan sát mà các bạn thấy những cái con cá mà nó nằm trong rổ đẻ mà nó lắc như vậy nè. Đó, cá mắt đỏ nó chịu lạnh nó không tốt bằng, nên các bạn thấy nó lắc giật rất là dữ không? Ban ngày các bạn sẽ không thấy nó lắc, nhưng mà ban đêm nhiệt độ nó xuống thấp, con cá nó lắc kinh khủng không? Và những cái chậu cá mà nó lắc như vậy á, thì các bạn nên ngừa 1 đến 3 lít nước cũng được các bạn. Và những cái bạn lưu ý là những cái rổ mà những cái chậu cá mà có cá lắc như vậy á, là có khả năng là 1-2 ngày sau, ngày mai nó sẽ bệnh hoặc là ngày mốt nó sẽ bệnh. Do đó các bạn, nếu các bạn biết trước, các bạn ngừa con cá của mình thì con cá của mình nó sẽ tránh được bệnh đó các bạn. Do đó ngủ, cách quan sát nó ngủ cũng là tốt. Cách quan sát nó ngủ cũng là tốt. Qua cái clip vừa xem đó các bạn, thì chúng ta thấy rằng là ban đêm con cá nó ngủ á, thì con cá nó sẽ thụ động nhất. Và nếu mà chúng ta thay nước sạch, ban đêm con cá của chúng ta nó sẽ ngủ trong nước sạch. Và những cái nấm, những cái cặn bẩn của nó khi nó nằm dưới đáy nó sẽ ít xâm nhập vào con cá hơn. Thậm chí là những con sáng lãi ban đêm á, nó cũng có thể là nó vào ở cái đường bụng của con cá khi con cá nó ngủ. Còn nếu như các bạn thay nước vào buổi sáng hay là ban ngày á, thì khi mà nguyên một ngày con cá nó ăn như vậy, nó xả phân ra hoàn toàn hết. Trong cái thời gian ban đêm là cái thời gian nước nó dơ nhất. Theo quan điểm của mình thì đó là một cái cách để con cá của mình nó ít có bệnh. Thường những cái trại cá, cái mật độ cá nó nuôi nhiều và người ta sẽ thay nước cá vào buổi chiều, buổi tối như vậy. Còn nếu như các bạn mà nuôi có 1-2 con cá hay là ít, mình không phải là trại cá lớn
thì cái chuyện này nó cũng không phải là các bạn đặt vấn đề lên hàng đầu, mà cái vấn đề là các bạn chuyên cần quan sát con cá và thay nước cá thường xuyên để con cá của mình khỏi bệnh. Video của mình tới đây là hết. Bạn nào chưa đăng ký thì nhớ bấm đăng ký, bấm like ủng hộ kênh Lãng Tử 02 nha. Bye bye các bạn, chúc các bạn nhiều sức khỏe, hẹn gặp lại ở những clip sau.